Tin vui từ Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân sau những lần tái hợp và thành công trong điện ảnh Hoa ngữ. Fan dần dần giữa tin vui chấn động của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân sau 7 năm. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đang là một trong những cặp đôi màn ảnh được quan tâm bậc nhất hiện nay sau khi bộ phim cổ trang Giữ Phượng Hành đánh dấu hợp tác lần 2 của cặp đôi lên sóng. Mặc dù cảnh ân ái trong phim không nhiều nhưng chính sự tương tác tự nhiên, tình bể bình của hai diễn viên từ trong phim ra đến ngoài đời đã giúp Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân thu về một lượng fan couple khổng lồ. Rất nhiều còn bày tỏ hy vọng sớm được nghe tin vui hai người thành đôi ở ngoài đời thực. Tuy nhiên, cơ duyên đưa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân trở thành cặp đôi màn ảnh nổi tiếng nhất showbiz phải kể đến 7 năm trước. Bộ phim đầu tiên cả hai đóng chung với nhau chính là siêu phẩm Sở Kiều Truyện. Năm 2017, Sở Kiều Truyện với sự góp mặt của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân ra mắt khán giả và nhanh chóng trở thành tác phẩm đình đám tại châu Á. Sở Kiều Truyện được xây dựng dựa trên tiểu thuyết Hoàng Phi Sở Đặc Công số 11 của tác giả nổi tiếng có lượng theo dõi đông đảo trên nền tảng Weibo Tiêu Tương Đông Nhi. Sở Kiều Truyện thành công nhờ sở hữu kịch bản xuất sắc cùng dàn diễn viên đình đám, nội lực. Vào thời điểm phim ra mắt, Sở Kiều Truyện là tâm điểm bàn tán trên mạng xã hội Trung Quốc và nhiều quốc gia châu Á lân cận, trong đó có Việt Nam. Nhạc phim cũng là điểm cộng của tác phẩm và đến nay nhiều ca khúc trong phim vẫn được khán giả yêu mến. Tuy nhiên, yếu tố quan trọng không kém góp phần vào thành công của Sở Kiều Truyện phải kể đến màn kết hợp ăn ý của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Mới đây, bộ phim đã chính thức kỷ niệm 7 năm kể từ ngày tập đầu tiên lên sóng phục vụ khán giả. Để cảm ơn sự ủng hộ của khán giả, nhà sản xuất của bộ phim cũng tung ra bộ ảnh hậu trường của Triệu Lệ Dĩnh trên phim trường Sở Kiều Truyện năm nào. Sau 7 năm, cả Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đều gặt hái cho riêng mình những thành công vang dội. Cả hai còn thực hiện được lời hứa tái hợp trong một phim truyền hình là Giữ Phượng Hành. Tin không hay, Lâm Canh Tân có tất cả ở tuổi U40, thành công sớm muộn cũng đến nếu bạn không ngừng cố gắng. 2024, vào đúng 5 tuổi của mình, Lâm Canh Tân lần nữa lấy lại hào quang nhờ hai dự án khủng, Giữ Phượng Hành và Câu Chuyện Hoa Hồng. Ở tuổi 36, có thể nói, hiếm ai làm được như Lâm Canh Tân, khi anh vừa đóng phim, vừa ôn luyện để thi đỗ tiến sĩ, trở thành tấm gương sáng trong làng giải trí. Nếu bỏ qua đời tư nhiều lùm xùm tình ái, nói Lâm Canh Tân đang rất gần với danh xưng sao nam có tất cả của showbiz. Từ giấc mộng của 900 triệu cô gái đến bị chê hết thời, đóng đâu, flop, đó. Lâm Canh Tân sinh năm 1988, từng theo học tại Học viện Hí kịch Thượng Hải, chuyên ngành biểu diễn. Từ hồi còn là sinh viên, nam diễn viên đã có cơ hội đóng phim ngắn, hợp tác với các ngôi sao nổi tiếng. Tuy nhiên, hầu hết những vai diễn đó đều là quần chúng, chẳng ai nhớ Lâm Canh Tân là ai. Gương mặt đẹp không góc chết là chìa khóa giúp nam diễn viên lọt vào mắt xanh của các nhà làm phim. Năm 2011, màn ảnh xứ Trung một phen náo loạn trước sự xuất hiện của thập tứ AK trong bộ Kinh Tâm. Chàng trai này không chỉ điển trai, mà còn trung tình, trở thành nhân vật được yêu thích bậc nhất thời điểm đó. Vai diễn này được ví như miếng bánh lớn, đưa chàng thanh niên Lâm Canh Tân từ cái tên không chút bọt sóng, trở thành tiểu sinh hàng đầu showbiz. Lâm Canh Tân có màn chào sân diễn xuất không thể thành công hơn với bộ Kinh Tâm. Sự nghiệp Lâm Canh Tân lên như diều gặp gió sau bộ Kinh Tâm, được nhiều nhà làm phim săn đón. Ít ai làm được như Lâm Canh Tân khi thành công ở ngay vai diễn đầu tay trong sự nghiệp. Biệt danh nam thần trong mơ của 900 triệu thiếu nữ, minh chứng cho độ hot của sao nam 8X ở thời điểm đó. Vai diễn Vũ Văn Nguyệt trong Sở Kiều Truyện 2017 đã đưa tên tuổi Lâm Canh Tân lên hàng ngũ sao hạng S, cát C cũng tăng lên đáng kể. Sở Kiều Truyện cũng là dự án sẽ duyên cho Lâm Canh Tân Triệu Lệ Dĩnh, đưa họ trở thành cặp đôi đẹp nhất nhì màn ảnh chung trong 10 năm trở lại đây.
Vai diễn Vũ Văn Nguyệt trong Sở Kiều truyện đã trở thành cái bóng lớn trong sự nghiệp Lâm Canh Tân. Hầu hết những dự án sau đó của anh, từ điện ảnh đến truyền hình, từ hiện đại đến cổ trang đều không gặt hái được thành công. Sở Kiều truyện là cái bóng lớn trong sự nghiệp Lâm Canh Tân. Đỉnh điểm, 3 bộ phim liên tiếp của anh là Buổi gặp gỡ đầu tiên, Phút chia ly cuối cùng, 2020, Nữ hoàng mặc cả của tôi, 2021, Xin gọi tôi là Tổng giám, 2022, đều thất bại về mặt rating, thành tích không như mong đợi, dù đều quy tụ các tên tuổi lớn. Về phía Lâm Canh Tân, nam diễn viên nhận nhiều đánh giá trái chiều về diễn xuất lẫn vẻ bề ngoài. Cùng với sự xuất hiện của nhiều tiểu sinh mới nổi như Trương Lăng Hách, Ngô Lỗi, Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác, Lâm Canh Tân càng gặp nhiều khó khăn hơn trong việc cạnh tranh tài nguyên với đàn em. Nhiều người cho rằng, vai chính cùng Đàm Tùng Vận ở Xin gọi tôi là Tổng giám năm 2022 là dấu chấm hết cho sự nghiệp của Lâm Canh Tân. Tuy nhiên, 2 năm sau, sự nghiệp anh tái sinh ngoại mục ở tuổi U40 nhờ màn kết hợp với hai quý nhân Triệu Lệ Dĩnh và Lưu Diệc Phi. Tái sinh ngoạn mục nhờ yêu Triệu Lệ Dĩnh và Lưu Diệc Phi. Trong suốt sự nghiệp diễn xuất, Lâm Canh Tân tham gia nhiều dự án điện ảnh và truyền hình. Tuy nhiên, chỉ khi đóng với Triệu Lệ Dĩnh và gần đây là Lưu Diệc Phi, anh mới thực sự thăng hoa diễn xuất. Nếu như 2017, Lâm Canh Tân sáng như trăng rằm nhờ yêu Triệu Lệ Dĩnh trong Sở Kiều truyện, thì 2024 lịch sử lặp lại với Giữ Phượng Hành. Từ sau năm bị mỉa mai hết thời, Lâm Canh Tân lần nữa chạm tay đến hào quang, sau 7 năm chật vật tìm hướng đi cho mình. Đáng chú ý, phía sau thành công của Lâm Canh Tân luôn có bóng dáng Triệu Lệ Dĩnh. Mỹ nhân họ Triệu đã góp mặt trong cả hai tựa phim cổ trang ấn tượng nhất sự nghiệp của Lâm Canh Tân. 2024, Lâm Canh Tân lấy lại hào quang nhờ Giữ Phượng Hành, Phải và Câu chuyện Hoa Hồng. Cũng trong năm 2024, Lâm Canh Tân phủ sóng các diễn đàn khi làm chồng Lưu Diệc Phi ở phim Đô thị Câu chuyện Hoa Hồng. Nam diễn viên được khen như xé sách, bước ra khi thể hiện thành công vai Phương Hiệp Văn gia trưởng, khiến khán giả ghét cay ghét đắng. Vai diễn này khiến Lâm Canh Tân nhận gạch đá không ít, nhưng không thể phủ nhận anh đã có màn thể hiện rất tròn trịa. Chính đạo diễn bộ phim Câu chuyện Hoa Hồng đã khẳng định sự hợp vai, tài năng của sao nam 8X. Có cú đúp thành công ở mảng truyền hình, 2024 đích thị là năm của Lâm Canh Tân. Ngoài Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh, Dương Tử được dự đoán là bạn diễn ăn ý tiếp theo, tiếp thêm sức mạnh cho Lâm Canh Tân. Có tin đồn, Lâm Canh Tân sẽ thế vai của Ngô Diệc Phàm trong phim Thanh Châm Hành. Ở dự án này, nam diễn viên sẽ kết hợp với Dương Tử, tạo nên một cặp đôi bất bại về diễn xuất lẫn địa vị, ngoại hình. Tuy nhiên, đó chỉ mới là tin đồn, khán giả đang chờ đợi phản hồi chính thức từ hai diễn viên. Giải mã thành công của Lâm Canh Tân. Ở Lâm Canh Tân hội tụ đủ nhiều tố, tài năng, nhan sắc, hảo cảm của người qua đường, sự may mắn. Thời gian đầu, anh được chú ý vì đẹp, có vai diễn chỉ yêu cầu Lâm Canh Tân đứng vào cho đẹp khung hình, không cần thoại. Để tồn tại ở showbiz, ngoài nhan sắc trời phú, nam diễn viên còn chinh phục khán giả bởi diễn xuất ấn tượng, sinh động, hợp nhiều dạng vai. Bên cạnh đó, Lâm Canh Tân cũng rất lắng nghe góp ý từ khán giả để dần thay đổi bản thân theo hướng tích cực hơn. Còn nhớ hồi Giữ Phượng Hành, 2024 mới dục dịch khởi quay, khán giả từng phản đối chuyện Lâm Canh Tân đóng nam chính. Nam diễn viên bị chê tụt dốc không phanh về nhan sắc, tăng cân thấy rõ, nghi vấn lộ bụng mỡ, trông dư hơn nhiều so với bạn diễn. Thậm chí, khán giả còn không ngừng lo lắng cho Triệu Lệ Dĩnh khi cô đóng cặp với một bạn diễn kém sắc như Lâm Canh Tân. Tuy nhiên, chỉ một thời gian sau đó, nam diễn viên đã xuất hiện với vẻ ngoài săn chắc, thon thả, nhờ chăm chỉ tập thể dục, anh duy trì lối sống lành mạnh, thường xuyên được dân tình bắt gặp chạy bộ khi không có lịch quốc tịch. Ngoài ra,
anh cũng ăn uống rất khoa học. Khán giả dự đoán nam diễn viên đã giảm cân đáng kể ở thời điểm đó. Ngoài sự cầu thị, ở Lâm Canh Tân còn có sự chăm chỉ, bản lĩnh, không ngại thử thách. Ở tuổi U40, Lâm Canh Tân mày mò đi thi tiến sĩ và đỗ vào Học viện Hí kịch Thượng Hải với điểm số cao ngất ngưỡng. Được biết, nam diễn viên sẽ theo học chuyên ngành sáng tạo và biểu diễn kịch, điện ảnh, truyền hình. Trước đó, anh từng âm thầm ôn luyện để thi đậu thạc sĩ vào thời điểm phim Bộ Bộ Kinh Tâm 2011 đang làm mưa làm gió. Theo truyền thông xứ Trung, thông tin Lâm Canh Tân học lên tiến sĩ đã làm dậy sóng cõi mạng, đưa nam diễn viên trở thành tấm gương sáng được nhiều người ngưỡng mộ, học tập theo. Theo lộ trình học mà nhà trường cung cấp, 4 năm sau, nhiều khả năng màn ảnh Hoa ngữ sẽ chào đón tân tiến sĩ Lâm Canh Tân. Nam diễn viên được kỳ vọng sẽ đảm nhiệm những vai trò mới như đạo diễn, biên kịch, giảng viên, nhà phê bình phim trong thời gian tới. Ngoài những yếu tố kể trên, Lâm Canh Tân còn giữ được chỗ đứng trong tim fan nhờ vào sự thân thiện, không mắc bệnh ngôi sao. Khi trở về trường, nam diễn viên hóa một nghiên cứu sinh thực thụ, vui vẻ nói chuyện, chụp ảnh cùng bạn học. Trước đó, người trong giới cũng dành nhiều lời có cánh cho nhân cách của Lâm Canh Tân. Dù đôi lúc, anh mỏ hỗn với anti-fan nhưng chung quy vẫn không gây ra sự cố vạ miệng đáng tiếc. Nhờ tài năng và nhan sắc ấn tượng, cùng nhân cách đẹp, Lâm Canh Tân được dự đoán sẽ còn thành công hơn nữa trong chặng đường sắp tới.